Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình sẽ nấu một món ăn dân dã quen thuộc với người miền quê. Món ăn này đơn giản, dễ nấu, nhưng bí quyết là phải làm sao cho riêu cua đóng thành ván, không bị nát. Còn rau thì vừa chín tới, vẫn giữ được màu xanh tươi chứ không bị nhũng. Nào, mời các bạn cùng vào bếp với mình nha. Hôm nay mình có dịp về quê nè, đi chợ thấy bán cua đồng tươi ngon quá, nên mình mua liền 300 gram để về nấu canh nha các bạn. Mua thêm một bó rau đay nữa, rau dền và vài trái mướp hương nữa. Mọi thứ đều tươi mới, nhìn rất là thích luôn. Mướp thì mình bào vỏ, rửa sạch, rồi cắt xéo thành từng lát. Còn rau đay và rau dền thì mình lặt lấy phần lá và phần đọt non. Sau đó thì dùng kéo cắt khúc khoảng 3 cm. Cua này thì mình mua loại cua đã xay sẵn. Người ta đã làm sạch sẽ rồi các bạn. Mình cho hết cua vào tô lớn nè. Thêm nước vào. Và dùng tay bóp cho cua rã đều ra. Chờ một lúc cho cái phần xương cua nó lắng xuống. Sau đó chắc lấy phần nước trong sang tô khác. Và mình lặp lại thao tác này 3 lần. Đến khi thấy nước cua trong thì mình dùng tay vớt bỏ phần xác cua nha. Lưu ý các bạn là mình chờ cho cua lắng xuống rồi mình chắc. Đừng dùng rây vì như vậy sẽ làm mất phần thịt cua, rất là phí nha. Mình làm xong rồi nè. Bây giờ mình sẽ cho phần nước cua đã lọc vào nồi. Thêm nửa muỗng canh bột nêm, nửa muỗng cà phê muối và 1 muỗng cà phê đường. Khuấy đều lên để cho gia vị tan. Nêm như vậy trước khi cua đóng ván nó sẽ ngon hơn nhiều đó các bạn. Băm 2 củ hành tím nè. Phi thơm lên với một ít dầu. Rồi mình vớt lấy phần hành phi này cho vào nồi nước cua luôn. Nhớ là khuấy nhẹ tay nha. Các bạn mở lửa nhỏ vừa và nấu từ từ để thịt cua đóng thành mảng lớn ha. Nếu mà bật lửa to quá, cua sẽ bị sôi mạnh và sẽ bị tơi ra nhìn không ngon đâu nha các bạn. Khi nước bắt đầu sôi, lăn tăn, cua đóng lại thành ván và nước trong veo như thế này. Lúc này mình nêm nếm lại cho vừa khẩu vị gia đình. Và tiếp tục cho mướp vào trước nè. Tăng lửa cho canh sôi lên. Rồi mình cho rau dền và rau đay vào sau cùng. Đợi cho canh sôi thêm một dạo nữa. Rau vừa chín tới thì mình tắt bếp. Rắc thêm chút tiêu cho thơm nè. Thơm quá các bạn. Vậy là mình đã có ngay một nồi canh cua rau đay ngọt lành và thơm lừng cho bữa cơm trưa nay rồi đó các bạn. Bây giờ mình sẽ múc ra tô và thử ngay nha. Các bạn nhìn nè, riêu cua đóng thành từng mảng. Các bạn nhìn nè, riêu cua đóng thành từng mảng chắc, thơm lừng, ăn vào rất bùi béo, ngon lắm các bạn. Nước canh thì trong veo, ngọt thanh tự nhiên từ cua và rau củ. Thêm vị giòn ngọt của mướp, ăn rất là bắt cơm. Rau đay thì mềm nhưng không bị nhũng, kết hợp với rau dền xanh mướt, vừa mát vừa dễ ăn. Canh này rất là bổ và có nhiều vitamin lắm nha. Húp một muỗng canh thôi là cảm nhận được cái vị ngọt đậm đà, thanh mát, rất dân dã. Ăn với cơm trắng nóng hổi thì đúng là ngon hết sảy luôn đó các bạn. Chúc các bạn thành công và có những bữa ăn thật ngon cùng gia đình nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video.
Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha. Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Cách đây khá lâu mình đã có chia sẻ cách làm thịt nướng xiên que và được các bạn rất thích. Hôm nay mình chia sẻ cho các bạn thêm một công thức ướp thịt xiên que nữa nha. Mỗi công thức nướng đều có vị ngon đặc trưng riêng nhờ cách sử dụng gia vị và liều lượng. Có cả cách chọn thịt nữa. Với công thức ướp này, thịt cũng bảo đảm mềm thơm, không bị khô, thấm vị đậm đà, lên màu rất đẹp. Nào chúng ta cùng nhau vào bếp nha. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Để làm món này thì mình hay chọn thịt vai để nướng. Thịt này không có quá nhiều mỡ như là thịt ba rọi, có nạc nhiều xen lẫn mỡ nên khi nướng thịt rất mềm và không bị khô. Đây là 1 ký thịt vai. Ở Việt Nam người ta hay gọi là thịt nạc dăm cay đó. Mình đã rửa với muối loãng và rửa lại thật là sạch sẽ để ráo nước rồi các bạn. Bây giờ mình cắt thịt ra thành miếng ha. Độ dày khoảng 4mm, không quá dày ha các bạn. Như vậy thịt dễ thấm gia vị và cũng dễ xiên que nữa. Cắt xong rồi mình cho qua thố luôn nè. Tiếp theo mình sơ chế các nguyên liệu khác. Mình dùng 20g hành tím, 30g tỏi và một ít gốc hành lá cho vô cối giã nhuyễn. Sau đó vắt lấy phần nước để ướp thịt. Mình không ướp sát hành tỏi vì khi nướng rất là dễ cháy đó các bạn. Sắc nhỏ hành lá để làm dầu hành mình ăn kèm ha. Và băm nhuyễn thêm 30g tỏi để cho vô nước mắm nè. Thêm vài trái ớt nữa mình cũng băm nhuyễn luôn. Bây giờ mình sẽ ướp thịt nha. Với 1 ký thịt này mình sẽ ướp vào đây 2 muỗng canh nước tương, 1 muỗng canh dầu hào, 1 muỗng canh mật ong, 1 muỗng canh sữa đặc, 4 muỗng canh sốt ướp gia vị ướp thịt nướng của Hàn Quốc, hoặc các bạn có thể thay bằng 2 muỗng canh sốt ướp thịt nướng của Lee Kim Ki cũng rất ngon. Loại này ở Mỹ thì các bạn có thể mua trong chợ Việt Nam hoặc chợ Hàn cũng có. Còn nếu ở Việt Nam thì các bạn mua ở siêu thị nha. Mình thấy có bán rất là nhiều. 1/3 muỗng cà phê ngũ vị hương, 1/2 muỗng cà phê tiêu. Nhớ cho vào 2 muỗng canh nước hành tỏi vắt lúc nãy nữa nha các bạn. Rồi mình trộn đều lên cho thịt áo đều gia vị. Cuối cùng mình cho vào 3 muỗng canh dầu tỏi phi. Rồi mình trộn đều lên một lần nữa. Nếu gấp ăn thì khoảng 30 phút sau mình nướng là được rồi. Nếu muốn cho thịt thấm ngon hơn thì các bạn để thời gian từ 4 đến 6 tiếng. Rồi các bạn dùng màng bọc thực phẩm bọc lại và cho vào ngăn mát tủ lạnh nha. Trong khi chờ thấm gia vị thì mình pha hỗn hợp để quét mặt thịt gồm có nửa muỗng canh dầu hào, 1 muỗng canh mật ong, 1 muỗng canh nước. Khuấy cho mật ong tan rồi mình cho 1 muỗng canh màu dầu điều vào sau cùng. Bạn có thể thêm một ít bột màu điều cũng được ha. Phần thịt ướp đã được 2 tiếng rồi thì mình đem đi xiên que. Nếu nướng than thì các bạn nhớ ngâm xiên que trong 30 phút để nướng không bị cháy nha. Xiên que thì mình dùng 2 cây loại vừa này, mình chập lại để xiên cho chắc nha. Để mình trở thịt cũng dễ hơn nữa. Mình gói miếng thịt cho gọn rồi mình xiên vào, làm nhanh lắm. Mình đã xiên xong được một que rồi nè các bạn. Cứ như vậy thì mình xiên cho đến hết luôn ha. Mình xiên tổng cộng là được 7 que lớn và 1 que thịt nhỏ. Xếp qua vỉ để đem đi nướng luôn. Cho vào lò nướng ở nhiệt độ 380 độ F
Thời gian là 12 phút. Rồi mình trở qua mặt còn lại nướng thêm 12 phút nữa. Lưu ý với que thịt nhỏ, thịt mỏng hơn thì thời gian nướng sẽ nhanh hơn nha các bạn. Các bạn nhớ thăm chừng ha. Sau đó mình dùng hỗn hợp quét mặt thịt, mình quét đều lên. Và mình nướng mỗi bên thêm từ 5 đến 7 phút nữa. Khi thấy lên màu ưng ý là được. Thịt mình đã nướng xong rồi nè các bạn ơi. Mình lấy ra. Thịt nướng nóng hổi, thơm phức khắp cả gian bếp luôn đó. Nghe mùi thơm là làm mình đói bụng liền luôn. Các bạn xem nè, những xiên thịt nướng lên màu nâu đỏ hấp dẫn chưa? Bên ngoài nhìn bóng bẩy đẹp mắt ha. Nhờ thịt vai có chút mỡ nên khi nướng thịt không bị khô và lại mềm mại nữa. Thịt này nếu mà được nướng trên lửa than sẽ ngon hơn nữa nha. Nhưng nếu không có thời gian thì bạn nướng bằng lò chiên không dầu như mình cũng ok lắm đó. Hơi thiếu mùi khói than đặc trưng nhưng thịt vẫn xém cạnh một chút, hấp dẫn lắm nè. Gia vị thấm đều vào thịt mang lại vị mặn ngọt vừa phải, ăn không cũng ngon. Hoặc các bạn có thể ăn với cơm hoặc làm một tô bún thịt nướng cũng rất là hấp dẫn. Làm thịt xiên que cùng nhau nướng trong những buổi tiệc nhỏ, họp mặt bạn bè, nhâm nhi với nhau một chút vui lắm các bạn. Hãy làm cho gia đình thưởng thức ngay cuối tuần này nha. Chúc các bạn thành công và làm thật ngon nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi đến hết video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.